Sangha will live virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp phối cấp nhất thiết chúng sanh. Tình duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tốc chứng vô sanh. Homage of the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Meo Samputo Xie. Nam mô Tạc Đạc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Thoá. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai qian wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good noble advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, thưa Hòa Thượng Kiên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Sát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。On slide 317 of the Amitabha Sutra, tấm số 317 của cái kinh Phật thuyết A Di Đà. We're talking about the 10 virtues of being mindful of the Buddha. 10 cái đức khi mà mình niệm Phật. So we already talked about expel sleepiness, heavenly demons are frightened. This number 3, sound reach the 10 directions. Cái âm thanh này nó đi khắp tất cả 10 phương. Alright. When the sound here, wherever it goes in the 10 directions, all the living beings recognize the virtues of the name. Tất cả những cái chúng sanh ở khắp thập phương á, mà nghe được cái hồng danh của Đức Phật á, là nhận được ngay lập tức, là biết là cái chuyện rất là quý hóa. Number 4, the 3 paths extinguish sufferings. Who's translating for routine? The 3 paths extinguish suffering. Number 4, cái tam đồ thứ tư, tam đồ túc khổ. Meaning that if you hear of the Buddha's name, 2 things happen. Number 1, your sufferings temporarily cease.
Hai chuyện xảy ra khi quý vị nghe được cái hồng danh của Phật. Thứ nhất là cái khổ của những cái chúng sanh trong tam đồ, trong ác thú đó, nó tạm thời nó ngừng. Alright, and number two, if they bring forth, if their good roots mature, then they can also obtain liberation immediately. Chuyện thứ nhì, nếu họ có cái chủng tử mà nó chín thành thục thì lúc đó họ có được giải thoát hơn được nữa. Alright, number 5, the external sound does not enter. Cái âm thanh ngoài nó không có vào. What it means is that you enter a state of samadhi where you are no longer distracted by the external sounds outside of your ears. Cái này thứ 5 có nghĩa rằng là quý vị nhập được cái định, nhờ niệm Phật nhập được cái định, thành cái âm thanh ở ngoài nó không có làm quý vị, nó không có vào phiền toái được quý vị được nữa. Alright. Number 6, mind not scattered. Cái tâm thứ 6, tâm bất tán loạn. What does it mean? It means that when you are mindful of the Buddha's name, your false thinking lessen, and eventually you stop false thinking at all. Khi có nghĩa là sao? Không tán loạn nghĩa là sao? Khi cái vị mà niệm Phật á, thì cái tâm cái vị nó bớt vọng tưởng, rồi từ từ càng ngày vọng tưởng nó càng vơi, rồi từ từ nó sẽ không có vọng tưởng luôn nữa. Thành cái tâm mình nó không bị tán loạn. Any questions here? Ai thắc mắc gì không? Number 7, you become valiant and vigorous. Cái vị dũng mạnh và tinh tấn. Valiant because all of a sudden you become more courageous and you seem to have a more energy to do what you do. Dũng mạnh có nghĩa là không có sợ nữa. Đột nhiên cái tâm nó hết sợ sệt. Valiant here means all of a sudden you cease to be fearful. Somehow somehow thinking of the Buddha's name, reciting his name, makes you dispel your inner fears. Dũng mạnh có nghĩa là khi mà niệm Phật á, bởi những cái tâm mình nó không còn sợ sệt nữa. Okay, why is that? Biết tại sao không? Why? Because when you're mindful of the Buddha, the ghosts that are affecting you, who are afflicting you, they behave. They become respectful. So they give you a break. That's why you are not as fearful and you even become courageous. Dũng mạnh là tại sao? Dũng mạnh là tại những cái quỷ thần nó đang uy hiếp quý vị đó, làm quý vị sợ sệt trong cái tâm quý vị đó. Thì nó nghe cái hồng danh Phật một cái, nó biết kính phục, nó biết nể sợ, tại nó không làm phiền mình, tạm thời không làm phiền nữa, mà ngược lại mình còn can đảm lên mình được nữa. Alright, and the vigor here has to do with your having more energy when you recite the Buddha's name. Cái tinh tấn này có nghĩa là cái vị có tự nhiên có cái tinh thần nó phấn khởi lên và có nhiều sức hơn khi mà niệm Phật. Number 8, all the Buddhas rejoice. Thứ 8, chư Phật hoan hỷ. What does it mean? The Buddha's name is replete with the 10,000 virtues. Cái hồng danh của Phật á, mỗi chư Phật á, nó đầy đủ hết tất cả 1,000,000 cái đức. Thành ra khi mà mình niệm Phật như vậy á, thì
Mình đang niệm tất cả những cái đức trong cái thế gian này. So when you recite the Buddha's name, you're reciting the 10,000 virtues. And when the Buddhas hear your recitation, they're very happy because they see you're filling your mind with virtuous things instead of impure things. Thành ra khi mà quý vị chúng ta niệm Phật á, thì chư Phật á, nghe được thấy chúng ta niệm Phật như vậy, chư Phật rất là vui hoan hỷ, là tại vì các ngài thấy rằng chúng ta, cái đầu chúng ta nó toàn cái đức toàn cái tư tưởng tốt không chứ không có tư tưởng tầm bậy. Alright, and not only are they rejoicing because we fill our mind with good thoughts and virtuous thoughts by reciting the Buddha's name, but they also rejoice because when you recite the Buddha's name, then you too will become a Buddha. You plant the seeds to become a Buddha. Thành ra khi mà niệm Phật như vậy, chư Phật mà thấy mình niệm Phật rất vui mừng, tại thấy mình đang làm chuyện tốt, là mới một phần nhỏ thôi, có phần lớn hơn nữa là chư Phật hiểu rằng khi mình niệm Phật như vậy, mình đang trồng cái nhân để mình thành Phật, mình gần cái Phật quả hơn một tí nữa. So every time you recite with the Buddha's name, you're a little bit closer to the Buddha position yourself. That's why they're happy. Okay, any other questions? Any questions? Number 9. Yes. I was just wondering about the aim in being reborn into the Pure Land. Would you say that everybody who's reborn in the Pure Land becomes a Buddha? You become a Buddha? Well, isn't it in the Pure Land it's easier to attain awakening, or what is the Pure Land? Yeah, this is a Pure Land. This is why we explain the Pureland Dharma door. The Pure Land is the place where it's ideal for cultivation. As compared to our sour world where we are right now, it's very difficult to cultivate. We have a lot of obstructions. There are a lot of suffering here, and there are a lot of obstruction. The things that obstruct us in doing good things, in cultivation. And that's why when you go to Pure Land, those obstructions are non-existent. It's just a lot easier to cultivate there, number 1. Number 2 being that because of the obstructions, what we do is we cultivate for a while, we meditate for a while, let's say, and then the obstructions come. So we progress in our practice, and all of a sudden when the obstructions come, they make us regress. So, excuse me. So here in our world, when we cultivate, it's very difficult because we regress more often than we progress. Whereas in the Pure Land, you don't regress. You keep on progressing. You don't regress ever. Câu hỏi là vào tịnh độ nó lợi chỗ nào? Tại có vẻ nghe nói là ông này không biết là pháp môn tịnh độ là có vẻ tu hành dễ hơn, thì tôi mới nói nó có hai cái phần mà quan trọng của cái pháp môn tịnh độ. Thứ nhất á, là mình qua tịnh độ được quả cái tịnh độ thì mình không bị cản trở. Ở cái cõi ta bà này của mình á, mình có khi mà mình phát tâm tu hành á, nó có rất nhiều cản trở. Nó bình hoạn nó tới, phiền não nó tới, gia đình nó tới, nó làm phiền mình, nó cằn cào nhau. Nên tại sao cứ sao bỏ tới chùa hoài, bỏ bê gia đình, bỏ bê con cái bình hoàng, sao mà nỡ bỏ con cái bình hoàng mà tới chùa. Thành ra cái cản trở việc tu hành mình nó nhiều, dễ sợ lắm. Rồi xong rồi ngồi xếp bằng mà thiền một tí thì chân nó đau. Cái đó là một cái loại cản trở lớn khác nữa. Hoặc là nó bình hoạn không cho phép mình tới chùa luôn được nữa. Okay. Thành cái cản trở xứ này nó nhiều quá đây. Ngược lại cõi tinh độ nó không có mấy cái loại cản trở đó, hoàn toàn không có cản trở. Mình còn được khuyến khích tu nữa. Chuyện thứ nhất. Chuyện thứ nhì, cái hồi lời lớn của cái tinh độ là ở tinh độ là mình được bất thối chuyển. Cái cõi ta bà này mình tu, mình cứ thụt lùi hoài à. Mình tu mình tiến tới một bước, mình thụt lùi 3 bước. Cái thụt lùi hoài, thành ra khó mà tiến bộ, dễ sợ lắm. Ngược lại bên tịnh độ
là mình không bao giờ thụt lùi hết đó. Mình cứ tiến bộ, mình cứ tiến, mình cứ tinh tấn, mình cứ tu hành tới đều như vậy, không bao giờ thụt lùi. Nó rất là lợi. Okay, and so the other advantage of the Pureland Dharma door over the let's say the other methods of practices like Chan or Zen or Tantric is that you are able, you go to Pureland, you are able in one lifetime, you will become a Buddha. You never reincarnate. You never have to fall again. One lifetime, that's it. Còn cái lời lớn khác nữa ở tịnh độ là quý vị qua đó được thì quý vị một kiếp thôi sẽ thành Phật. Whereas that's how you practice meditation here, Zen here, in this entire world. It's very unlikely you can become a Buddha this lifetime. Ngược lại mình tu ở đây á, thì mình chắc là cái kiếp này mình khó mà thành Phật dễ sợ. Chắc chắn mình không thành Phật kiếp này được đâu. Không thành Phật xong như vậy mình sẽ phần lớn chúng mình sẽ đi luân hồi. If you cannot become a Buddha this lifetime, most likely you have to fall into the reincarnation wheel. And that means you have zero control whatsoever where you're going to go next, which body you're going to take on next. Nếu quý vị còn luân hồi, cái nguy hiểm nhất của luân hồi là quý vị hoàn toàn không có tự chủ. Không biết cái kiếp sau mình sẽ đổi cái lót nào, hoàn toàn không có tự chủ cái chuyện đó. Okay? So you have so much uncertainty. Number 3 is the most scary one. You have so much uncertainty that in fact, the truth is that you most likely will fall to the 3 lower realms, the 3 evil paths. Thiệt ra cái nguy hiểm của cái luân hồi á là không phải mình đổi cái bấp bênh của nó, mà cái nguy hiểm nhất của cái luân hồi á là phần lớn chúng ta sẽ đọa trong cái tam ác đồ. Phần lớn sẽ đọa hết. Mình sẽ làm súc sanh, mình sẽ làm ngạ quỷ, mình sẽ đọa địa ngục. Phần lớn đều đọa hết, không ai chạy đâu được hết. Alright, so those are the 3 major reasons why the Pureland Dharma door is a lot better way to practice than the others for this day and age. Bởi vậy nó tóm lại cái pháp môn tịnh độ là pháp môn nó thích hợp nhất cho cái chúng sanh cái thời mạt pháp này. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Number 9, samadhi, yes. I was just wondering on your use of the term Buddha versus the term Arahant. The way I understood it, the Buddha appeared in a time when the Dharma had disappeared entirely. How do you define a Buddha versus an Arahant? That's why I wasn't sure how you're using those terms. Okay, the question is what is a Buddha and what is an Arahant? Phật với A-la-hán khác nhau chỗ nào? There's a hierarchy of wisdom levels, of blessings level, if you will. Nói cho quý vị thấy rõ ràng trong cái cõi cái vũ trụ này nó có giai cấp. Just like in the human realm we have the rich or people different social statuses. Okay. Cũng giống như trong cái cõi người mình á, mỗi trong cái xã hội mình có từng cái giai cấp xã hội khác nhau, đúng không? Thành ra trong cái thế giới mà tu hành nó cũng có giai cấp đàng hoàng. So similarly, in the world of cultivation, there are different social statuses as well. All right. So I'm going to skip the lower realms. I'm going to start with the human realm. Lower realm, I'm going to ignore them. Okay. Because hopefully we should not have to deal with them. You should not have to worry about them. You do it right. Thì bây giờ mình nói chuyện giản dị hóa đi. Mình đừng có nói mấy cái cõi thấp hơn, mình bắt đầu cõi người thôi. Thì mình nói tại vì sao? Tại nếu mình tu đúng á, thì mình sẽ không bị đọa.
Ok? Tại mình cứ né cái cõi thấp đi, như nói cõi người. So, let's say right now we are in the human realm. Bây giờ mình trong cái cõi người. And you cultivate, and you do the right things, then you plant the blessings, you increase your blessings, and you then move to the God realm. Thành ra quý vị, khi mà quý vị trong cõi người bây giờ quý vị tu á, mà trồng phước, làm việc thiện, sẽ được cái phước để sinh vào cõi trời. What's the advantage? Human realm, your lifespan is 100 years here, or less, on the average. You go to God's realm, your lifespan is a lot longer. It's millions of years. Quý vị vào cái cõi trời á, là cái phước quý vị nó nhiều hơn, thành quý vị cái thọ mạng nó dài hơn nhiều. Thọ mạng quý vị tương đối với thọ mạng cõi người là cả triệu năm luôn, nhiều hơn triệu năm nữa, triệu tỷ năm luôn. Okay? And you go to the God's realm, you enjoy your heavenly blessings. Vào cái cõi trời đó, quý vị hưởng cái phước của trời. Meaning that you don't have to work for a living. Nghĩa là sao? Quý vị không cần đi làm việc nữa. Those of you still have to work for a living, you don't have to do it anymore. Alright? Because you have so many blessings. You can simply sit there and whatever you need comes to you as you wish. Đấy, cõi trời nó lợi ở chỗ là quý vị vào đó, vào cái cõi đó thì quý vị không cần làm việc. Quý vị có đủ phước để quý vị bất cứ muốn cái gì đó, nó tự động nó tới. Muốn cái áo nó tới, áo nó còn đẹp và nó còn gọn ghẽ hơn là thợ may cho mình nữa. Okay. Nó vải là vải quý nhất mà mình có thể muốn có được, đều có được hết. Thành ra có nhiều cái phước hưởng phước trời rất là sung sướng. So you move to the next realm, the God's realm. Okay, and the God's realm itself, it has many gradations as well. I'm going to skip that as well. Rồi trong cái cõi trời đó, nó có nhiều cái giai cấp khác nhau nữa. Mình bỏ chuyện đó đi, mình nói chuyện lớn thôi. I only want to give you a big picture. What's the next level up? Okay, so remember, now you have a human realm. You move to God's realm. The next realm here is the Arhat realm. Cái cõi thứ ba, cái giai cấp tầng thứ ba mà quan trọng nhất á, là cái tầng của A La Hán. Now we're talking about a tremendous level of blessings. Tới cái cõi thứ ba, cái cõi A La Hán này là quý vị cần phước nhiều, không thể tưởng được. Cần rất nhiều phước. And when you get there, not only do you have a lot of blessings, you have something else, something that the gods and humans do not have. Khi quý vị tới vào cái cõi A La Hán này, thì không những quý vị cái phước quý vị lớn không thể tưởng được. Phước không thể nào tưởng tượng quý vị phước nhiều như vậy đó. Vì cái chuyện khác nữa mà quan trọng hơn nữa là những vị A La Hán này họ có cái mà cái cõi trời của người không có. Họ có cái gì? What is that? What is that, Randy? What is they have that the lower realms do not have? They don't have to return. They have wisdom. Họ có cái huệ mà mình không có. They have the kind of understanding. They have the kind of clarity of mind. They lack the kind of confusion. They lack our kind of confusion. Cái khác còn cái cõi A La Hán quan trọng ở chỗ này, quan trọng ở chỗ là họ có cái huệ, có nghĩa là họ không bị tối tăm như chúng ta. Chúng ta tối tăm mà không biết tối tăm. Okay, we are confused. We don't know we are confused. That's our problem. Nó khổ như vậy đó. Mình tối mà mình nghĩ mình sáng mới khổ chứ. The biggest problem we have here in the human and God's realm is that we are confused, Roberta, and yet we think we are not. Okay? So that's what the Arhats have, something that is so remarkable in that they don't have our confusion. They're not as confused as we are. Okay? So, for example, let's talk about confusion for a moment. Okay? What is confusion? What kind of confusion we have down here in the human realm?
Hạn như quả người mình có cái loài vô minh gì ở đây? Here we are so attached to our body. Ở đây á, cái quả người mình á, mình rất chấp vào cái thân của mình. Isn't that right? Anyone who's not attached to your body, raise your hands. Có ai không có chấp vào cái thân mình không? All of you are, right? I mean, you only have one body. If you're not attached to it, what are you going to do? Mình có một cái thân thôi, mình không chấp vào nó sao được? Không thương nó, ai nó thương bây giờ? You don't love your body, who's going to love your body? Okay? Now, the arhats are not attached to the body. Người A-la-hán á, họ không bị chấp vào cái thân. Yeah. They can live here and they can live elsewhere as well. They have many choices. Okay? They have a human body as well. That's the answer to your question. Or they can live in the God's realm as well. Yes, they can be a human body. Okay? Many of them have a human body, by the way. Okay? And many of them become gods as well. So the arhats, they have many choices. They can pick and choose. We have no choice. As humans. Well, choices are conferred upon us. The arhats, they pick and say, okay, I want to become a human. I want to go become a god. I want to go elsewhere. I don't want to become God. I don't want to become a human again. I don't want to become a god again. They have those choices. We don't. Okay? Cái người câu hỏi là cái người A-la-hán có cái thân người không? Cái khác biệt của cái huệ của người A-la-hán như vậy này. Con người mình á, người với trời á, mình còn chấp vào cái thân này. Cõi trời cũng chấp vào cái thân dễ sợ lắm. Người A-la-hán không chấp vào cái thân này. Thành ra gọi là cái huệ. Okay? Thành câu hỏi là cái người A-la-hán còn cái thân người không? Thì tôi nói trả lời là có. Người A-la-hán còn có quyền, có nhiều cái lựa chọn lắm. Người A-la-hán có thể chọn làm người, A-la-hán có thể chọn làm trời, A-la-hán cũng có thể chọn không làm người hoặc không làm trời, không được nữa. Thành ra cái đó là cái huệ của các ngài mà tùy cái duyên mà ngài lựa chọn cái thân, cái tướng để mà các ngài tu. Any other questions? Yes. I'm sorry, if you become human, you become an arhat, we have to move you to a different world. Is that right, Randy? Let's say you're a human being and you cultivate, you become an arhat. Does that mean we have to move you to somewhere else? No? Maybe he's right. You don't have to move. Câu hỏi nhiều khi hỏi những câu hỏi này mà không ai trả lời được. These are the kind of questions people don't dare ask because no one can answer them. Okay? So I get to answer these questions, but no one knows the real answers. I'm still safe. Câu hỏi là con người mà tu mà tới cái trình độ A-la-hán là phải dọn đi chỗ khác là còn có quyền ở lại đây. Tôi mới cười, tôi mới nói là mấy câu hỏi này thường hỏi như vậy là không có sách vở nào trả lời hết á, mà không ai biết trả lời. Tôi cũng biết trả lời, tôi nói tầm bậy tầm bạ thôi. Để không sao, không ai biết tôi nói tầm bậy tầm bạ. Okay. When you are a human being, you cultivate. Okay, the arhat is only a state of what? Blessings and wisdom. Remember, by definition, an arhat has a lot of blessings and have wisdom. If you're a human and you have those blessings and that kind of wisdom, then you're an arhat. You're a human arhat. Does it make sense? Is it clear? Cái người A-la-hán nhớ không? Cái định nghĩa người A-la-hán là sao? Các ngài có rất nhiều phước, tích tụ rất là nhiều phước, và các ngài có cái huệ. Tại nếu như chúng ta, con người á, mà biết cách mà tích tụ những cái phước, biết cách mở cái huệ đó ra, thì chúng ta trở thành con người A-la-hán. Cái chừng đó thôi. Is it clear?
So if you are that, you let's say Roberta, you do a lot of good, you accrue a lot of blessings, you give me a lot of all your money, and then you could do chant. Okay, every weekend you do chant. Every day you do 3 hours of meditation every day, and you accrue all the blessings. You open your wisdom, and you reach the levels of an arhat. Okay, it's possible. It's very, very possible. That's all it is. It's just like a social status. You meet all the requirements, you're there. You belong to the club. That's all. There's no longer any discrimination whether you're human or God or whatever body you take on. It doesn't matter. All right? So the question is, can, let's say, a dog become an arhat? Thành ra cái vấn đề nếu chúng ta là con người á, mà quý vị tu hành, tích tụ cái phước đức, xong rồi tu cái huệ, mở cái huệ ra, quý vị đủ phước, quý vị cái huệ quý vị mở ra thì tự động quý vị sẽ đắc được A La Hán quả. Ok. Nào, cái câu hỏi á, cái câu hỏi có thể hỏi được á, là con chó có thể làm được A La Hán hay là không? No. Someone shakes her head. Mọi người nó lắc đầu ngay lập tức. Nó con chó sao làm A La Hán được? Hả? Làm không được hả? She's emphatic. No. Why not? Tại sao không được? Why not? Why do you think it's not possible? Hả? 为什么？为什么不可以的？对。他们没有办法修行，因为是你要修行的时候需要有饭吃，要有衣服穿有很多东西。那一只狗它没有那些东西，所以它没有办法修行。Quý vị phải nhớ như vậy này. Hồi nãy tôi nói sao? Mình phải tích tụ cái phước với cái huệ của mình mới thành được mới đạt đến cái trình độ đó. Cái con chó đó, nó muốn tu á, làm sao nó tu bây giờ? Nó muốn tu á, nó muốn ăn á, ai nấu cho nó ăn bây giờ? Ai bật máy sưởi cho nó ấm bây giờ? Ok? Ai xây nhà cho nó ở bây giờ? Nó phải làm mấy cái chuyện đó. Nó không có cái phương tiện để mà tu. Thành ra cái súc sinh nó khó tu, nó tu không được. Nói chuyện khác nữa, con chó nó biết làm sao nó thiền được. Ai dạy nó thiền bây giờ? Tôi đâu có biết nói tiếng chó đâu, dạy nó đâu có hiểu đâu. So English, I reverse the order just for the heck of it. A dog cannot possibly cultivate because cultivation requires a lot of support. Okay, for example, this morning you ate lunch. You didn't have to cook for it. Okay, you're wearing some clothing right now. You didn't have to weave your clothing. You have so much support right there, and the dogs does not have. In particular, the most important one is that, let's say you want to meditate. You need to learn how to be taught how to meditate, right? Did you know how to meditate before you come to the temple? Yes, you did. But your meditation technique is very, very lousy. Okay? So you need to be taught those chant techniques. I can't speak dog language. I can't teach you. That's the biggest problem you have. The dogs have is that they don't know how to do it. They don't know how to accrue blessings. They don't know how to open their wisdom because they cannot be taught. Okay? So, conceivably, if the dog has enough blessings and wisdom, it itself can become an arhat as well. The problem is that it cannot accrue blessings. It cannot open its wisdom. That's the biggest problem. Is it clear? So,
it's very equal opportunity kind of system where it's based on meeting your requirements, not necessarily any discrimination whether you're white or black, or man or woman, or young or rich or old. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So you have 3 levels so far. Oh, did you have a question, Danny? You want to do something about the boy that makes a lot of noise? No? Why wouldn't I want to be a pope? Okay. Câu hỏi là tại sao người A-la-hán muốn làm Đức Giáo Hoàng? Why not? A lot of advantages I can think of being a pope. You have a enormous palace you can live in. You have a lot of money. You have billions of followers. You have your own Pope mobile. You have your own Air Force, a Pope Air Force. You have your own chef. I can think of a lot of advantages. Why not, Danny? What do you have against being a Pope? They don't know Buddhism. That's a good one. Có người hỏi tại sao người A-la-hán muốn thành Đức Giáo Hoàng để làm cái gì? Tôi trả lời là Đức Giáo Hoàng có nhiều cái lợi lắm. Đức Giáo Hoàng cái chỗ ở sang trọng, mặc áo quần sang trọng, ăn uống ngon lành, giàu, đầy đủ vật chất hết, đâu có thiếu thốn gì đâu, mà có nhiều tín đồ hơn là bên Phật giáo mình nhiều. Có nhiều cái lời tại sao muốn làm Đức Giáo Hoàng làm cái gì? Mọi người mới nói là Đức Giáo Hoàng cái thiệt thòi của Đức Giáo Hoàng là không biết Phật giáo. Ok. Thì nói đúng, cái đó là cái khuyết điểm. Và cái khuyết điểm đó ông không có cái cơ hội để mà tu cái pháp giải thoát. On the other hand, he's an arhat already. Why does he need to know about Buddhism? Tôi hỏi ngược lại, ông đã làm Đức Giáo Hoàng rồi, ông đâu cần biết về Phật giáo làm cái gì nữa. What for? Yes, he is. So the current one is a 4th stage arhat, as a matter of fact. Yeah. 4th stage. You said they don't have Dharma to deal with the They don't have the Dharma. That's because the particular Catholic Dharma is not designed to handle it. But it does not mean they cannot attain it themselves. Cái câu hỏi là tại sao tôi hỏi là Đức Giáo Hoàng này là ông Đức Giáo Hoàng bây giờ là ông là A-la-hán. Cái câu hỏi tại sao A-la-hán được, ông đâu có bên kia họ đâu có cái pháp để mà luyện thành A-la-hán đâu. Tôi nói họ không có cái pháp để không có nghĩa là họ không có đạt được. Không có pháp nghĩa là họ cũng không có huấn luyện cái người của họ được. Những cái người tín đồ họ được, tại họ không có cái pháp đó. Nhưng họ đủ cái phước, họ đủ cái huệ, họ vẫn thành A-la-hán như thường. So what happened is, how do they become an arhat? They become an arhat because of their blessings and because they open their wisdom. The one before him was a much higher. He's the boss. He's a big one. You buy the concept. The reason that even though the current Pope even though he has no Dharma, even though he does not meditate, he doesn't do chant the way we do, but he has enough blessings, and he has enough wisdom to qualify to belong to the club. Okay, it's no discrimination. Remember, you do not have to be Buddhist. Phải nhớ như vậy nè. Mình không cần phải làm Phật giáo mới làm A-la-hán được, nghe chưa? Quý vị làm cái gì cũng A-la-hán cũng được hết đó. Chỉ cần cái điều kiện là có phước, có huệ thôi. Chừng đó thôi. Is it clear? You need blessings and you need wisdom. That's it. It doesn't matter who you are. You can be a dentist as far as I'm concerned. Okay, Randy, you're all set. Yeah, he's safe. I just came from a meeting. There's 500 down the street. There you go. You all can become arhats. Okay? Now,
Now, is it possible? Có được không? Is it possible that there's so many ways to become Arhat? There's not only one way. You know, có nhiều cái cách để mà thành A-la-hán, đâu phải cần một cách bên mình đâu. Alright? Yeah. Isn't the fourth stage Arhat is at the point where you will not be reborn, or at least you have the choice not to be reborn? Yes, you can live as long as you want. Your life is limitless. And then how do you distinguish that from the Buddha? I'm going there. Don't worry. Hang on. So one thing at a time. Is it clear? So far, any other questions? Vài coi thắc mắc gì khác không? Yes. Do they know their life is limited? They have the choice. Yes, they can live as long as they want. Absolutely. Yeah, they have that choice. Okay, they're beyond King Yama's control. King Yama has to bow to them. Yeah. Well, he doesn't, but he would bow to them. It's beyond King Yama's jurisdiction. Yeah, because he's beyond birth and death. He's ended birth and death already. He has no more birth and death. He has that choice. But he can choose to go back in birth and death. It's a matter of choice, okay? Let's be clear about it. Alright? He has all the choices in the world. The kind of choices we do not. Okay? For example, when it's time for us to die, we have to die. When it's time for the Arhat to die, he says, no, not yet. I want to live a little bit longer. And he lives a little bit longer. That's his blessings. Think about it. This is why I mentioned earlier, that's why he has so many blessings. So much more than we do. Because when our human blessings run out, we have to die. The Arhats, when their human blessings run out, say, no, not yet. I'm not leaving yet. They don't die. Because of the blessings. Okay? Ví dụ, con người mình khi mà tới số mình sẽ chết. Đúng không? Ai cũng phải chết hết á, ai cũng biết cái chuyện đó rồi. Tại vì cái phước mình, con phước nhân con người mình nó hết á, mình phải chết. Người A-la-hán á, mà khi mà cái phước người mình chết rồi á, đáng lý hết rồi, đáng lý phải chết á, người A-la-hán nói, tôi chưa muốn chết, là sống tiếp. Okay, ông có phước như vậy đó, ông không chết. Bà không có chết, bà cũng có được. So, by the way, women can also become arhats, not only exclusive to men. Okay, any other questions? All right. So now we have 3 levels: human, God, and arhats. Is it clear? They're distinctive realms of existence because they require different levels of blessings and wisdom. Is it clear? Rõ chưa? 3 trình độ đó, 3 cái thế giới khác, cái cõi khác nhau. Tại vì mỗi cái cõi nó có cái phước với cái huệ nó khác nhau. Alright? The fourth one, okay, I'm skip one, I'm give you a fourth one because I want to simplify it for you. Có một cái cõi thứ tư này, tôi bỏ cái cõi thứ tư đó, tôi nói đại khái thôi. I only want to give you a big picture. I don't want you to be lost in the details. Tôi muốn quý vị thấy cái hình tổng quát thôi. Tôi muốn quý vị biết nhiều quá, nó hiện bây giờ nó chưa cần thiết. But anyway, the fourth level is a bodhisattva level. Cái trình độ thứ tư là trình độ của Bồ Tát. Actually, let me to make sure you don't blame me for misleading you. The Arhat level, actually, I include in the Arhat level the Pratyeka Buddha as well as 3 worthies. Anyway, that's written down so that people don't blame me for misleading you. Tôi nói cái vị nghe, mặc dù khi nói A-la-hán về thiệt ra tôi nói trong cái nhóm A-la-hán đó tôi bao gồm luôn vừa A-la-hán vừa Bích Chi Phật.
vừa tam hiền luôn. Nói cho rõ ràng, nhưng để quý vị đừng có trách tôi là tôi nói tầm bậy tầm bạ để quý vị bị lầm lạc. So 在二罗汉里面是我是包括还有二罗汉，还有密处佛，还有善贤。对，善贤。Okay, is that clear? So now the fourth level I'm including, I'm describing to you is the Arhat level. Cái phần thứ tư, cái trình độ thứ tư, cái nhóm thứ tư mà quý vị cần biết tới là nhóm A-la-hán, nhóm Bồ Tát. Now, the Bodhisattva is a very, very privileged group. Cái nhóm Bồ Tát là nhóm rất đặc biệt. Do you know why are they so special, young men? You don't? Okay. Cái nhóm Bồ Tát đặc biệt chỗ nào? Number one, the blessings level of the Bodhisattva versus the Arhat is like there is no comparison. Thứ nhất, cái phước của các ngài Bồ Tát với cái phước các ngài A La Hán là không thể nào so sánh được luôn nữa. Không thấy được luôn nữa. Cái phước mà người A La Hán có đó đối với phước ngài Bồ Tát đó, nó nhớ như hột cát vậy thôi. So in other words, just to give you perspective, the blessings of the Arhat compared to the blessings of the Bodhisattva is one grain of sand. Dễ sợ không? Kinh khủng như vậy đó. So you still want to become a Bodhisattva, Roberta? Why not, right? Sounds like it's free. Tôi hỏi lại có nghe như vậy thì nó khó khăn như vậy, có ai còn muốn làm Bồ Tát không? Đương nhiên muốn làm rồi. Đương nhiên muốn làm, tại sao miễn phí, đâu có tốn gì đâu. Phật đâu có sạc tiền đâu. See, the Buddha does not charge you money to cultivate to become a Bodhisattva. You know that? You go to the movie theater, they charge you, what is it, $10 nowadays to go and take a look? The Buddha is free of charge. This is typical of Orthodox Buddhism. They don't charge money to teach. Cái phần này, cái phần tức cười lắm, mà tại vì cái bên mà chánh giáo, Phật giáo, Việt Nam, Phật giáo, ok, Việt Nam là Tàu hay là bất cứ Phật giáo nào mà chánh giáo là không bao giờ làm tiền cái việc tu hành quý vị hết. Không bao giờ bắt quý vị muốn vào nghe giảng pháp phải sạc bao nhiêu đồng đó, muốn tới tu thì phải sạc bao nhiêu đồng đó, này họ không bao giờ làm cái chuyện đó hết. Tại sao như vậy? Why is that? Why is that, Randy? Why is it the Buddha don't charge to teach you and for you to cultivate? Why not? They don't need the money. Come on. You need the money. They don't. They really don't. Trust me. When you become a Bodhisattva, a Buddha, you don't need money anymore. Does it make sense? Because if they really need money, they have to charge you for it. Right? Come on. Tại sao chư Phật Bồ Tát không có sạc tiền quý vị để mà dạy quý vị, hoặc là để mà đem quý vị tới tu? Tại vì chư Phật Bồ Tát á, không có cần tiền. Cô Phước Từ nghe có rõ không? Họ không cần tiền đó. Mình mới cần tiền. Họ không cần. Ok. Thành ra những cái người mà sạc tiền là không phải Bồ Tát mà Phật. So in other words, in other words, those who teach you Buddhism and charge you money, they're not Bodhisattvas or Buddhas. You can be assured of that.
So you learn from Venerable Phước Từ, for example, she charges you money for everything she does for you. She's no Bodhisattva, no Buddha.อย่างsư cô Phước Từ là bắt người ta muốn vào nghe sư cô giảng phải sạc 25 đồng một người. Tới tu một tuần là phải sạc 280 đồng một người. Chắc chắn cái pháp cô dạy không phải là pháp Bồ Tát, pháp Phật rồi đó. I can assure you, whatever she teaches. Let's say Venerable Phước Từ charges you $25 to come and listen to her lecture, and then $280 for you to come and cultivate for 1 week, including everything, room and board and all instructions. Okay, with a real good deal when you think about it. I can assure you, whatever she teaches is not the Bodhisattva or Buddha vehicle. Okay. True Bodhisattvas and Buddhas, they have so many blessings. They don't need your money anymore. Thì thật là quý vị biết không? Chư Phật Bồ Tát á, họ phước còn nhiều quá rồi, họ không cần tiền quý vị nữa. Hoàn toàn không cần. Okay? They don't have to worry about making money from you. Họ không có lo phải làm tiền cho quý vị, không cần moi tiền quý vị. They don't need to worry about picking your pocket. Does it sound right, Janice? Hả? Tiếng ở tuần mà hả ru chiên? Sư bộ phục bú sa bú bi. 对，他们不需要你的钱，他们没有什么需要。那些收费的其实邪魔外道，收费的。不可以说是邪魔外道，可以说是不是佛菩萨的？不是真正的佛。对，不是真正佛菩萨。好不好 ？Okay, any other questions? Yes, Danny. The Bodhisattva is manifest someone who charges delusion. What if he commands someone who charges? Sometimes he does that. Okay, why is that? Có người có Bồ Tát nào sạc tiền nó có chứ, lâu có chứ. Why is that? Because sometimes he feels like buying a car. Tôi nói tại sao có lâu Bồ Tát hiện ra là sạc tiền, nhiều khi lâu Bồ Tát hiện ra sạc tiền tại lúc Bồ Tát cần mua chiếc xe. Yes. Yeah. Because the Bodhisattva can attract those people who wants to pay and Let me tell you why it happens. Quý vị biết là sao? Biết là sao Bồ Tát nhiều khi sạc tiền quý vị không? Moi tiền quý vị không? Tại cần mua chiếc xe, sao muốn cần mua chiếc xe cái sao? Chuyện như vậy này, thì ra là quý vị nợ Bồ Tát. Bồ Tát không có nợ quý vị đâu. Đừng có tưởng bở. Tiền bây giờ quý vị, người ta mà làm tiền quý vị, tại người ta nợ quý vị. Ta lấy 1 đồng quý vị, người ta nợ quý vị 1 đồng. Còn quý vị mà đưa Bồ Tát 1 đồng là quý vị đang trả nợ cho Bồ Tát. Đừng có tưởng bở. Bồ Tát họ giàu quá, họ là chủ nợ, không cách nào mà họ nợ mình được hết. So in general, I'm just give you a rule of thumb. The Bodhisattva is going to receive something from you is because you owe them, not because they owe you. So even though you give them money to buy a car, actually you're only paying the Bodhisattvas back. Oh, sometimes you're not above it, but they're so rich that you owe them. They don't owe you. So on the surface, it looks like you're paying them, but you're not. You're actually paying them back. That's how rich they are. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, now, the Bodhisattva are special because not only there are so many blessings. See, the contrast between the Arhat and the Bodhisattva in terms of blessings is that the Arhats, they feel that they're so worried they don't have enough blessings. The Bodhisattvas, they never worry about their blessings. Why is that? Cái khác biệt như vậy này, mặc dù các ngài A-la-hán á, là họ biết họ có rất nhiều phước rồi, nhưng điều họ vẫn lo, vẫn chưa đủ phước. Họ sợ họ chưa đủ phước. Okay?
Còn cái ngài A La Hán không bao giờ lo chuyện phước hết đó. Bao giờ ngài cũng có biết ngài đầy phước đó. Tại sao như vậy? Why is that? Yes, Danny. Why? Because they have the Dharma to generate blessings. Because all they do is generate blessings. The arhats does not. The Bodhisattva Dharma, Danny, is to generate blessings constantly. Constantly. So, everything they do is to generate blessings. Why do you have to worry about running out of blessings? They don't. Is it clear? The Arhat's Dharma is not about blessings generation. That's why they have to worry about it. Khác biệt nhau chỗ nào? Các ngài A-la-hán đó, các ngài Bồ Tát đó, thì họ công việc của họ là gì? Là tạo phước. Suốt ngày họ tạo phước thôi. Thành ra họ cái pháp họ tu là pháp tạo phước. Thành ra họ đâu có sợ mất phước đâu. Họ cứ tạo phước hoài à. Còn ngài A-la-hán không biết tạo phước, thành phải lo là hết phước. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Yes. 有问题。是那个阿罗汉，他们修的是那个12因缘和四谛法，那么是吗？他们是修行四谛法和12因缘。12因缘是密去佛修的。那么他们修这些就没有福报。修这些没有福报。有很多福报，福报的很多。可是他们福报是为了服务自己而已。菩萨的福报是为了服务别人，服务众生，所以菩萨的福报比较多，对不对？是一个人比一些众生这种的比赛比例 ，OK， 听得懂吗？对，阿罗汉是为了自己而已，菩萨是为了一切众生。所以阿罗汉是要为了自己造福，可是菩萨是为了一切众生而造福。在哪儿？对，了脱生死，可是只是那个肉身而已，没有了他们的面意生死，还没有。他可以决定他们升到哪里？可以，他是有 choice， 有选择，对自己选择。OK， cái câu hỏi là cái phước người A La Hán tại sao nó khác phước người Bồ Tát như nào? Cái phước người La Hán nó khác ở chỗ này. Phước người La Hán là chuyên môn tạo phước để mà tự giải thoát thôi. Còn phước Bồ Tát là các ngài tạo phước để giải thoát người khác. Tất cả chúng sanh ngài tạo phước để giải thoát tất cả chúng sanh. Thành ra mình so sánh cái phước của một người để giải thoát một người với phước giải thoát tất cả chúng sanh là một trời một vực. So the question is, what's the comparison between the blessings of the Arhat versus the Bodhisattva? Why is there so much difference? The Arhat's Dharma is that they want to generate blessings so that they can help themselves, one person.
The bodhisattvas, when they generate blessings, it's to help all living beings. It's one versus the whole world. That's why there's so much difference. Okay, is it clear? All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, so the blessings is different. And what about the other aspect of wisdom? The phần cái nhì là phần huệ là sao? Okay. The bodhisattvas have something in is very, very wonderful that Buddhism prizes. It's called enlightenment. Các ngài Bồ Tát á, có cái mà bên Phật giáo mình á, rất là quý trọng nhất á, bên Phật giáo mình á, là cái huệ. Các ngài có cái gọi là giác ngộ mà người A La Hán không có. So in other words, the bodhisattvas have true wisdom, whereas the arhats wisdom is not complete yet. Nói cách khác, cái huệ các ngài Bồ Tát á, là cái huệ chân thật. Còn cái huệ của ngài A La Hán á, chỉ cái huệ tạm thời thôi, cái huệ tạm bợ thôi, nó còn rất eo hẹp. In other words, the arhat's wisdom is very, very narrow compared to the wisdom of the bodhisattva. Cái huệ cái ngài A La Hán á, nó eo hẹp, rất eo hẹp. Cái huệ của ngài Bồ Tát á, nó rộng không thể tưởng được, không thể tưởng tượng được. And this is something in Buddhism, even within Buddhism, or even Zen. If people get offended about this, when you bring this up, because they say you're an arhat and your wisdom is you're not even enlightened yet because your wisdom is too limited. People get offended by that because it is a fact. The fact is that the arhat's wisdom is so narrow, so insignificant that it takes a lot more to become enlightened. Cái này cái đụng chạm đó, tại vì nhất là bên mình Việt Phật giáo mình có cái nguyên thủy, có những cái tông phái khác đó, thì nói cho họ biết, nói là bên cái trình độ cái A La Hán đối với trình độ Bồ Tát là một trời một vực á, thì họ rất bực mình về cái chuyện đó. Điều sự thật là vậy đó. Cái sự thật là cái trí huệ của các ngài Bồ Tát á, nó là trí huệ chân thật, hoặc ngài thấy được sự thật rồi. Người A La Hán chưa thấy được. The Bodhisattva can see the truth. The Bodhisattva can touch the truth. Cái ngài Bồ Tát á, có rờ được cái sự thật rồi, thấy được cái sự thật. Còn người A La Hán chưa thấy được. Cũng là whereas the arhat is so far away from the truth, so far away. Any questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Yeah. Okay. 你的问题是什么？有点什么？对，那问题是什么？因为是阿罗汉看见不了自性。Câu hỏi là cái kiến tánh với là A La Hán là sao, với Bồ Tát là sao? Khi người A La Hán chưa kiến tánh được, các ngài Bồ Tát có kiến tánh, thấy được cái tự tánh. But A La Hán còn chưa thấy. Question is, there's something in the Chan school they're talking about, mention about seeing your nature. Is it mentioned that in Zen school or not?
seeing the nature. So that's the Chan school doctrine. Is you cultivate to see your nature. Seeing your nature is something that the arahats cannot do. They cannot see their own nature, whereas the bodhisattva can see the nature. All right. Any other questions? So seeing your natures is equivalent to being called to being enlightened. Nói cái khác, kiến tánh là giác ngộ đó. 见性也可以叫是觉悟。Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? All right. So now to recapitulate, you have the human realm, the God realm, the Arhat realm, and the Bodhisattva realm. Tức quý vị nói tóm lại, quý vị có cái cõi người này, cõi trời này, xong cõi A La Hán, cõi thứ tư là cõi Bồ Tát. It's one more realm higher than the Bodhisattvas. It's called the Buddha's realm. Rồi có một cái cõi khác cao hơn cõi Bồ Tát là cõi Phật. Okay. Cõi Phật nó khác ở chỗ nào? So what's the difference between the Buddha's state? I don't have no ideas. Nếu hỏi tôi cái cõi Phật nó khác chỗ nào, tôi không biết. Tôi không biết cõi Phật là sao hết. I have no ideas. Okay. You have to ask someone else. Và hỏi người khác, tôi không dám nói chuyện đó, tại vì cảnh giới Phật tôi không hiểu. I don't get the Buddha state. My guess is that my guess is that the Buddhas and the Bodhisattvas are very close. Cái tôi có thể đoán được là như vậy này. Cái cảnh giới của các ngài Bồ Tát với chư Phật đó, nó gần nhau lắm. Cái khoảng cách nó không xa như Bồ Tát với A-la-hán. The distance between the Arhats and the Bodhisattva is so humongous. Whereas the distance between the Bodhisattvas and the Buddhas is pretty close. Okay? So what's the difference? Gần nhau nữa, khác nhau chỗ nào? They're close and yet they're different. Why they're different? Yes, Roberta, why they're different? Please tell us about the Buddha state. You don't know? I thought I was getting some help for a change. You don't know how lonely it is to sit up here and be bombarded with silly questions that you have no way to prepare for. Yes. Before you become a Buddha, yes. Yes, there's no one higher than the Buddha. Buddha is that you can retire. When you reach Buddhahood, you can retire, Roberta. You do not want to retire before you become a Buddha, in other words. You have to keep going. Okay? Nó cao nhất là gì? Cao nhất là địa vị Phật. Địa vị Phật là sao? Là có nghĩa là Phật là gần Bồ Tát. Phật với Bồ Tát khoảng cách không có xa đâu, rất gần nhau. Nó khác nhau chỗ nào? Khác nhau chỗ là nếu quý vị mà tới Phật, địa vị Phật rồi, quả vị Phật á, thì có quyền về hưu. Trước khi tới đó đừng có nên về hưu, khoan về hưu đã. Là vẫn chưa tới nơi tới chốn này. Okay. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? What about that notion that I thought it came from the Pali Sutras that a Buddha just appears in a time when Dharma is totally gone.
Yeah. Does that not occur in the Mahayana Yes. sutras as a distinction between the Buddha and the Bodhisattva? The Buddha appears because living beings are ready to be rescued, to be taught. That's the main reason. So what the Buddha does is that he uses wisdom to look at the Dharma realm, all the universe. He says, well, in that particular world right there, living beings are ripe to be rescued. So then he goes to the world and becomes a Buddha, manifests becoming a Buddha, to teach living beings. And of course, he goes there because no Buddhism exists there yet. That's why. So he goes there, he cultivates, he manifests, he pretends to cultivate, and becomes a Buddha. He goes from being a man, and then he becomes a Buddha. A man, not a woman, okay? When you become a Buddha, Janice, I have bad news for you. You cannot be a girl, okay? This is not my rule, okay? It's the Buddha's rule. Okay? You cannot blame me for this. Okay. Anyway, he manifests becoming a man. He cultivates, leads a home life, cultivates, becomes a Buddha, and then he teaches Buddhism. He becomes enlightened. He teaches Buddhism, and then he teaches pupils. And after some time, the Buddhism becomes lost again. That's when the next Buddha comes, when conditions ripen. That's why you guys got it in the time where you say there's no Buddhism. Actually, it's not really. The key factor is not the lack of Buddhism. The key factor is that people are ready to be crossed over, are ready to be helped. The blessings matured. It's time to come and rescue them. Is it clear? The key is about liberation, it's about helping living beings. It's not about bringing Buddhism. Buddhism is worthless if there is no living beings who are ready to be rescued. So that's why these living beings are ready to be rescued. So the Buddha came and taught us how to rescue ourselves. Is it clear? That's right. So that's why each Dharma is tailored towards you and me, because it helps us become enlightened. That's what he does. Câu hỏi là cái Phật giáo Đức Phật chỉ hiện ra là khi nào Phật giáo không có mặt mà không có tồn tại, Đức Phật mới hiện ra. Tôi nói không phải như vậy đâu. Cái sự thật là chư Phật xuất thế là tại vì chúng sanh đã cái căn cơ đã thành thục rồi, thành Đức Phật phải xuất hiện ra để mà cứu chúng ta. Chứ không phải là Phật Pháp nó không còn, hay đem Phật Pháp tới. Cái Phật Pháp nó không quan trọng. Cái Phật Pháp, thành ra khi mà chư Phật các ngài quán hết tất cả cái khắp vũ trụ, ngài mới thấy cái góc cõi Ta Bà này cách đây 3.000 năm cái căn cơ nó chín rồi. Thành ra phải đem cái Phật Pháp tới, phải tới đó để mà giúp. Phải tới một cách nào? Tới đó bằng hiện thân ra làm người đàn ông. Cái này cái phần mà không phải lỗi tôi nha. Cái đàn ông mới thành Phật được. Luật là vậy đó. Những quý vị đàn bà là bị trễ quá đó, vô ích, khỏi nghĩ chuyện thành Phật kiếp này luôn nữa. Muốn thành Phật cái kiếp phải làm đàn ông cái đó mới thành Phật được. Đừng có chọc tôi chuyện long nữ, đừng kể chuyện long nữ với tôi. Anyway, thì con người đừng muốn chọc tôi nữa. Thì làm hiện cái tướng là người đàn ông, rồi xuất gia, rồi đi tu, rồi mới giác ngộ xong mới lấy cái pháp đó đi dạy chúng sanh. Thì có nghĩa là cái pháp đó các ngài dạy chúng ta để chúng ta dùng cái pháp đó tu để mà giác ngộ. Thành cái Phật Pháp mà dạy ra là với cái mục tiêu là quý Phật tạo ra một cái pháp để quý vị tu, để quý vị được tự giải thoát lấy. Ok? Thành ra nếu cái Phật Pháp mà không có chúng sanh, không có Phật Pháp. Amitabha. Hiểu không?
chứ không phải là Phật pháp là đem ra để mà gọi có Phật pháp thôi, nó không có ý nghĩa gì hết đó. Nó chỉ có ý nghĩa là tại cái Phật pháp đó để cho chúng ta dùng mà tu. Thành nó chỉ có ý nghĩa là có hiệu lực, nó có cái hiệu nghiệm cho những người trên chúng ta này. Tu thôi. Phật mới chịu ra đời để mà giúp chúng ta. Thành mình có nhiều phước lắm, Phật mới được đợi, phải chín rồi Phật mới tới giúp mình được. So what happened is that to summarize, we need to plant a lot of blessings and need to mature before the Buddha can come and rescue us. Okay, any other questions? So what's the difference? Even, let me remind you again, even within the Bodhisattva realm, nói cho quý vị, nhắc lại cái vị như vậy này, ngay trong cái cõi Bồ Tát, cái thế giới Bồ Tát đó, there's a huge discrepancy between the lowest level Bodhisattva to highest level Bodhisattva. Quý vị biết không? Trong cái cõi Bồ Tát đó đó, nó có cái phân chia giai cấp rất là sâu. Tại cái ngài Bồ Tát mà thấp nhất á, tới ngài Bồ Tát mà cao nhất á, nó cách biệt nó xa không thể tưởng tượng được. Nói thiệt quý vị nghe này, từ cái ngài Bồ Tát mà thấp nhất tới ngài Bồ Tát thấp tới nhì đó, cách biệt nó xa không thể tưởng được nữa. Đừng nói chuyện từ thấp mà tới cao nhất nữa. Cái ngài Bồ Tát mà cao nhất á, cách Phật không có xa. Vậy tôi muốn nói hồi nãy Bồ Tát cách Phật không xa vì vậy đó. So let me remind you again. Even within the Bodhisattva realm, there's a lot of hierarchy between the lowest level Bodhisattva and highest level Bodhisattva. There's a world of difference. In fact, between the lowest level Bodhisattva to the next lowest level Bodhisattva is a huge discrepancy, huge gap already. Never mind about the lowest and the highest. That's why earlier, in fact, the highest level Bodhisattva is not that far away from Buddhahood. It's not. That's why I mentioned earlier, the Bodhisattva realm and the Buddha realm is pretty close for that reason. At the top, it's very close. At the lower level, it's not that close. Is it clear? So when Roberta makes it to the top level Bodhisattva, you're almost a Buddha. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? So what is the difference between the highest level Bodhisattva and the Buddha then? Thành cái khác biệt giữa cái ngài mà Bồ Tát mà cao nhất với Phật là khác nhau chỗ nào? One. Khác nhau một cái thôi, một thôi. Huh? Yes. Oh, no, it's just one part. Yes. But what about the distinction that the Bodhisattva will be reborn again when the Buddha is final rebirth? No, the Bodhisattva does not have to be reborn again. No, they don't. They're also free from birth and death as well. But they're free. Bodhisattva's vow to continue being reborn. Is that part of the physical definition? Yes, they vow to continue to rescue living beings as part of the practice. You see, where you stand right now, Thomas, you look at the Bodhisattva and say, I want to do something because I want to become a Buddha, right? So I'm just trying, I want to just know how you're using that term. You're not wrong. Okay, so they make vows to help save living beings, but it's not because they want to become a Buddha. They don't. They're telling the truth. All Bodhisattvas do not want to become Buddhas. None of them. None of them. They just want to goof off. They ain't no hurry. See, you in a hurry. Roberta says, I want to become Buddha quickly because I've suffered so much. Okay? This is no fun for me. My legs hurt. My back hurts. My finger hurts. Okay? And this is not good. Cultivation is so hard.
So you keep on promising about something called Buddhahood. I want to get there quickly. Okay? When you become a Bodhisattva, what's the hurry? Okay? That's a true Bodhisattva. They don't worry about it anymore. Only Thomas still worries about it. No one would. That's what I mean. Okay, when you're there, you don't worry about it anymore. When you're not there yet, that's when you worry about it. Okay, thành ra các ngài Bồ Tát không có ai biết Phật. Tôi cứ từ nghe trên ngoài muốn Phật đó, Phật là gì? Bồ Tát vậy đó, là sáng đồ Phật đó, không có thành Phật luôn nữa, không chịu thành Phật. Thế tới cái trình độ đó rồi, lúc mình hiện bây giờ mình muốn thành Phật, mình thấy mình khổ, mình thấy mình có cái hàng còn cái ao ước muốn thành Phật. Khi thành Bồ Tát rồi không muốn thành Phật nữa, xong đó mình mình tu. Một tháng cũng được, 3 năm cũng được, 30 năm cũng được, không sao hết, 30 kiếp, không gấp gì đâu. Tâm là như vậy. Tại sao như vậy? Tại sao như vậy? What basis do I have to make that claim? The Bodhisattvas, they don't think of Buddhahood anymore. What basis? Randy, what's basis? You don't have to believe everything I say, do you? You don't believe everything I tell you, do you? Their primary focus is to help living beings. They're not really thinking. They don't help themselves anymore. They don't think of themselves anymore. See, you think of yourself, right? Because you're not enlightened yet. Huh? She has the answer. Sang giơ tay lên. You have to help me out a little bit. So she has potential. Bà có biết trả lời tại sao Bồ Tát không muốn thành Phật nữa? Tại vì tôi hỏi người ta là Bồ Tát là muốn giúp chúng sanh, đâu có muốn giúp mình đâu. Họ chỉ muốn giúp chúng sanh, họ không muốn giúp, hoàn toàn không muốn cho họ, không muốn giúp, không kéo. Okay. Mình bây giờ mình đang tự lo thân, tại vì mình đừng có lo này lo nọ, đòi này đòi nọ, tại mình chưa giác ngộ. Mình giác ngộ một cái mình hết lo, mình hết đòi. Đó mình nói hoàn toàn có cái tự do. Thì bây giờ mình còn bần tiện, nhỏ mòn đó. Còn bòn từng đồng, từng chùa, từng Phật tử. Okay. Any other questions? All right. So what's the difference between the high-level Bodhisattva and Buddha? Only one thing left that separates them. Còn một cái cuối cùng, nó làm cái sự phân biệt giữa ngài diệu giác, ngài đẳng giác với ngài về Phật quả, có một phần thôi. You still have, it's not attached to a living being, you have something called one part ignorance. Cái phần còn lại là các ngài còn một cái phần vô minh. Cái phần vô minh đó nó rất là vi tế. That kind of ignorance there is so refined, it's so fine. That's why they're not that much different from the Buddha anymore. They're so close. Thành cái phần vô minh nó rất vi tế, thành gọi vô minh thì ra nó vi tế đến độ mà nó gần giống như của Phật luôn. That's all. And
nhiều nó sát như vậy, đều muốn gỡ cái phần vô minh đó, tốn, không phải chuyện dễ đâu, rất là khó. Even though it's minute, even though it's so fine, so refined, it's very extremely difficult to undo that attachment, that last part of ignorance. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So now, why do we go here? Why do we get here? Different levels. Okay, Arhat, Bodhisattvas and Buddha. Đó là mấy cái cõi thiền đó. Mình chỉ nói mấy cõi thiền thôi. We only talk about the good path, the path, and the good path of progression in your practice. When you practice, you do not want to go to a low path, the other path. They're not desirable paths. Quý vị tu thường muốn chú trọng ở cái cõi tốt này, những cái cõi tốt này tu được, còn những cái cõi khác tu không được. Okay, so the question, coming back to the question earlier that I evaded. Why would an Arhat want to become a Pope? Hồi nãy có người hỏi tại sao người A-la-hán muốn thành Đức Giáo Hoàng? Là tôi né. Bây giờ quý vị nghe, quý vị hiểu hết tất cả rồi, quý vị trả lời sao bây giờ? Now you heard all the different levels, then how do you answer that? Trả lời sao? How do you answer that, Janice? Why would an Arhat want to become the Pope? Why? Randy. He's no Arhat. He's actually a Bodhisattva. Cái người này á, thực ra không phải là A-la-hán. Người này chỉ là Bồ Tát. Bồ Tát nên tới phía bên kia để giúp phía bên kia. Ngài đang tu cái phước để giúp chúng sanh. Thì bái nói, because the Arhat, remember the Arhat, a true Arhat only takes care of herself or himself. Nghe rõ không? Cái người này không phải A-la-hán. Tại sao như vậy? Cái người này đang tu cái pháp Bồ Tát mà, đang giúp chúng sanh mà, đâu phải là bằng A-la-hán đó. Cái định nghĩa A-la-hán là chỉ tự lo cho mình thôi, không biết lo cho người khác được. Cái người này tới đang giúp những cái người Công giáo mà, đang giúp những cái tín đồ, 1 triệu tín đồ của họ mà. Người đâu phải là A-la-hán đâu, người này là Bồ Tát. Any other questions? Ai đang mang gì khác? Danny, does that answer your question, or are you still not convinced? Amitabha. I don't know. I could answer. Sometimes I'm not sure that I know what I'm talking about. Okay. Ai thắc mắc gì khác nữa không? Any other questions? Going back to number 9 next, slide 317. Trở lại cái tấm bài 117. Number 9, Samadhi manifest. Thứ 9 là tam muội nó hiện tiền. Nhập được tam muội. Nhập định. Meaning you enter Samadhi. In other words, you recite the Buddha's name like Joseph here, he can enter Samadhi as well. You know that, young man? Oh well, hey boy, would you like to become a monk? I recommend it. We have good food. No thanks. Think about it, young man. Tell me next week, okay?
No, thank you. How about next month? I bring to San Jose. I give you chocolate. You can have ice cream every day. Strawberry ice cream. Never mind. Yeah. Okay. All right. Any other question? I can look you back up. The samadhi manifest, meaning that you recite the Buddha's name to help you enter samadhi. Tam buổi niệm kia có nghĩa là cái gì niệm Phật sẽ nhập định. In fact, I noticed that almost everyone who comes and practice in our morning sessions on a regular basis have entered samadhi already. Tôi thật nói là những cái người để ý, những cái người mà tới đây tu đều buổi sáng, cuối tuần tới đây tu buổi sáng luyện thiền niệm Phật buổi sáng đó, thì người nào cũng nhập định hết rồi. Alright. Number 10, obtain rebirth. Big one. Obtain rebirth. Cuối cùng, number 10, đạt thành tịnh độ. Đó là chuyện quan trọng. Cái đó là lý do mình niệm Phật. This is why we recite Buddha. Any questions? Not only you recite the Buddha's name, you obtain rebirth, and also you can also help others obtain rebirth as well. Không phải khi mình niệm Phật, không phải khi mình được vãng sanh, mình có thể giúp người khác được đắc được vãng sanh. Tống pháp này mới làm được thôi. Only in Pureland Buddhism can you do it. You benefit yourself, you benefit others. Có bên pháp trên bên trình độ có được các sự có thể giúp mình được, giúp người khác được, cả như thiền tâm giúp được. Example, not you can't do that. You become enlightened, you cannot help others become enlightened. You see your Buddha nature, you cannot help others see the Buddha nature. Well, not quite the way it sounds, but anyway. In terms of obtain rebirth is a lot is something that you can help others by reciting the Buddha's name. You help others obtain rebirth. Absolutely. Còn bên trình độ là cái vị niệm Phật là có thể giúp những cái người khác được đắc được vãng sanh. Okay. Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Alright, let me move on to next slide, 318. Qua tấm 318. When you recite the Buddha's name, there are 4 different states. Okay. Khi mình niệm Phật có 4 cái cảnh giới khác nhau, có 4 trường hợp khác nhau. You recite with the mind, but not the mouth. Tâm niệm cái tâm nhưng đều không có niệm với cái miệng. You recite with the mouth and not with the mind. Niệm cái miệng đều không niệm cái tâm. That sounds like your case right there. Routine, is that your state? You recite with the mouth and not with the mind. All the time, right? Nhớ chừng tôi dùng. And number 3, you recite with both the mind and the mouth. Cái thứ 3 là mình vừa niệm vừa tâm với lại vừa khẩu. Thứ 4 là mình cũng không niệm vừa tâm mà cũng niệm vừa khẩu luôn. Okay. And you can enter samadhi through number 1, 2, 3. Anh ấy cứ niệm từ cái 1 tới 3 thì nhập định được. Thứ 4 thì không nhập định được. There is a
The sutra says, kinh nói rằng the light wind, the light breeze arises, the light breeze blows. Gió nhẹ nhẹ thổi nhẹ nhẹ. You not cold, you not hot. Không lạnh mà không nóng. It blows the nets, the jewel nets, and the jewel trees. Nó thổi mấy cái lưới và mấy cái bảo thọ. And they speak the unsurpassed, wonderful, subtle and wonderful Dharma sound. Nó diễn thuyết vô thường, vi diệu pháp âm. And those who hear it, những người mà nghe được ấy, those hear those sounds, their defilements do not arise. Nghe những âm thanh như vậy thì những cái cấu nhuế, cái dơ bẩn nó không có khởi trong tâm. And naturally you are blissful, và tự nhiên cảm thấy được an lạc. And you enter samadhi, và nhập định. Đây là cảnh giới bên Tây phương cực lạc. This is the state. This is the environment of the way in which we live. Đây là cảnh giới của Tây phương cực lạc. Tây phương cực lạc, ngày đêm gió thổi, chim hót líu lo đều nói pháp hết, thành ngày đêm mình nhập định. In Western Bliss Pureland, day and night, 24/7, the wind, the gentle wind blows, and the birds chant, and they all speak Dharma. And that's why you always are in samadhi. Whereas over here, we lucky we can enter samadhi. Ngược lại ở cõi Ta Bà này, cái vị hên đó, may mắn lắm mới nhập được. Bây giờ ở đây mình mới khổ. This is why we suffer so much here. When over there, it's always blissful. Ở bên kia lúc nào cũng có cái phiền lạc như vậy, tại vì họ khi nào cũng nhập định hết. Mình ở đây mình không nhập định, lâu lâu mình nhập định, phần lớn mình không nhập định, phần lớn mình khổ sở. So over here, we rarely enter samadhi. That's why we are miserable. We are unhappy the majority of the time. Most of the time, we are unhappy. We suffer. Okay? Questions, comments? Yeah. Neither mind nor mouth. You don't recite. What is it? Ask Joseph, he'll tell you. Ask him. Hey Joseph, do you recite the Buddha's name? With your mouth? With your mind? Okay. I rest my case. One, two, three, four. Okay. Does that answer your question? We have one right there. There's number 4. Hỏi từ từ là sao? Nếu hỏi nhóc cái gì? Hỏi nhóc ở này, nhóc gì Phật không? Niệm Phật miệng không? Niệm Phật nghĩ Phật không? Phải. Cần kiếm đi đâu xa? Thằng nhóc nó không bao giờ nó làm cái chuyện đó hết. What? You recite the Buddha's name? Is that right? Okay. Any other questions? Ai có thắc mắc gì không?
So it goes back to you. The environment over there is really ideal in Western Bliss Pureland. Really ideal for cultivation. It is the best place. Nói nhắc lại cái gì? Tây phương cực lạc á, không có gì chỗ nào tốt bằng cái chỗ đó hết á. Ok. Có khôn thì tìm cách mà tới đó càng sớm càng tốt. If you're smart, you try to get there as soon as possible. Don't hang around here. Đừng ở lại đây, đừng có đam mê gì ở đây. Is that clear, Roberta? You know, I know you attached to Long Beach and you know and what is that area you live in? What is it called again? Belmont Heights, right? Huh? Belmont Shore, yeah, Belmont Shore. Oh, what a beautiful area. But you know, don't be too attached to it. It's nothing compared to the Western Bliss Pureland. No comparison. Huh? It's up to you. If I had a choice, I'd leave as soon as possible. I just have no choice, that's all. I'm no arhat, so that's all. Ok, đừng nhắc cái vị nhớ bên kia nó tốt như vậy đó. Nhắc mấy cái vị lo mà coi bên kia càng sớm càng tốt. Đừng có đam mê ở đây, đam mê cái gì hết, đừng có dại đam mê ở đây. Bắt đầu chặt dây nhợ đi. You start by cutting off sever your ties. Make sure you prepare yourself to go there as soon as possible. Okay, any other question? Ai thắc mắc gì không? Alright, 319 then. 319. Shariputra, the land of utmost bliss is adorned with splendor and virtue such as these. And this is a sentence I use repeated many times. Câu nói là cái đất Tây phương cực lạc này là nó trang nghiêm với những cái đức với diện công đức như vậy. Cái câu hỏi nó nhắc nhiều lần lắm. All the wonderful adornments are the result of Amitabha's great vows and pure practices. Những cái trang nghiêm trong cõi Phật độ này là cái kết quả của những cái đại nguyện của Ngài A Di Đà Phật với những cái tình hành của Ngài. In fact, the Buddha's mind and living beings' mind are mutually interconnected. Thực ra cái tâm của Phật, cái tâm của chúng sanh đó là nó liên hệ rất là mật thiết. All right. Any questions? And so the Buddha's mind and living's mind are mutually interconnected, and this mind here manifests into that land, and vice versa. So all the lands are basically manifestations of the mind. Everything is made from the mind alone. And cái tâm đó nó biểu hiện ra. Cái cõi đó cái cõi đó nó biểu hiện cho cái tâm. Thì nói cách khác là tất cả những cái cõi Phật độ nó chỉ là một cái biểu tượng, một cái hiện tượng của cái tâm thôi. Tại vì tất cả do vi tâm tạo, nhất thiết vi tâm tạo. In other words, the Pure Land is not separate from the pure mind. Nói cách khác, cái tịnh độ đó nó không có khác cái tịnh tâm. And you penetrate the principles, mình nhập vào cái giáo lý, and
you understand thoroughly the principles, mình hiểu hoàn toàn hiểu cái sự thật, cái chân lý. Okay. Mình hiểu chân lý. Khi mình hiểu chân lý rồi á, mình sẽ mỗi cái nhất cử nhất động của mình á, là đều để đi cứu chúng sanh. Once you understand the principles, and every single thing you do, every single move, every single thing you do is in order to help living beings. Okay, and that's called nature true cultivation. Bởi nó gọi là tính chân tu. Meaning that your cultivation Tức có nghĩa là mình tu từ cái tự tánh của mình. So what it means is at this level here, you cultivate with your self nature. Right now, you cultivate with your confusion. Hiện bây giờ mình tu với cái tâm hồ đồ của mình, với tâm vô minh của mình. Khi mình tới trình độ này thì mình tu với cái tâm với cái tự tánh của mình. At this level here, you cultivate with your self nature. Any questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Is that the same on the previous slide, number 4, when you recite no mind, no mouth? No. Your number 4 is Joseph. Number 4 has a name. It's called Joseph Cho. This one here is actually a state of wisdom. Okay. Câu hỏi là cái này nó khác cái hồi nãy, là nó có giống với hồi nãy nó là mình niệm mà vừa không miệng mà không tâm nữa không? Nó không có niệm không miệng mà không vừa không miệng không tâm, đó là cái cái cảnh giới của cái vô minh. Là cảnh giới của đứa con nít hồi nãy đó, con đệ tử tôi đó, cảnh giới vô minh. Còn cảnh giới mình đang nói đây là cảnh giới của cái người giác ngộ, người ta tu từ cái tự tánh người ta. Okay, any questions, comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Question is, part here in the Chinese character says one cultivates and everyone cultivates. Nhất tu nhất thiết tu nghĩa là sao? What does it mean, Janice? 入境是什么意思？一修一切修就是什么意思？一切修一切修，我的意思就是说，就佛法生，就是要不要问你的妹妹？要不要我先问你的妹妹？不必，OK， 好。Cultivate one is cultivate all. How is it possible? You mean you cultivate for Joseph? Forget it. He said no thanks. You remember? Huh? Who cultivates? What cultivates? Are we talking about a dog or Joseph? Cultivation, you're talking about humans, the people, the cultivators. Beings who can cultivate, right? One cultivates, everyone cultivates. What does it mean? Một người tu, đừng nói về cái người tu đó nha. Một người tu, tất cả tu, có nghĩa là sao? What does it mean, Danny? This is important. This is more important what you do right now. I know, I'm never happy.
Yeah, that's what they discover eventually. Sao? Nghĩa là sao? Cái cô mà giác ngộ đó sao? Trả lời đi. Joseph, you know what it means? 一修一戒修是什么意思？Nó nghĩa là sao? Yes, nghĩa là sao? No? Sao? Nghĩa là sao? What do you think? Nghĩ sao? Sao? Come on, help me out. I mean, have to help me out. I mean, I've been answering questions all day so far, the last 2 hours. Cả ngày trả lời không. Bây giờ quý vị giúp một tí không chịu giúp nữa, lười quá vậy. You guys are so lazy. Huh? Not only are you lazy, some people so mean they ask questions like this expecting an answer from me. Đã lười không chịu trả lời, còn hỏi câu hỏi hóc búa nữa. It means one eats, everyone eats. Một người ăn, tất cả đều ăn. Có nghĩa như vậy đó. One eats, everyone eats. Nghe không? Một người ăn, tất cả đều ăn. Đó. Sao vậy? Quý vị ra ăn trưa đó, you go to the lunch hall, Randy, and eat lunch. You're eating for everyone. You don't eat lunch, no one eats lunch. Nói cái khác, nếu không tới ăn trưa là không ai được ăn trưa hết. Muốn như vậy không? You want that? Huh? You're not cultivating for yourself. Right now, you're eating for yourself. You hear me? You're eating, you see yourself eating. You see yourself eating and not others. These people, they eat, it's for everyone. They cultivate, it's for everyone. Is it clear? Right now, you see yourself different from others. Am I correct? That's why you say, why eat? I exhaust my blessings. My goodness, I don't have enough blessings as how it is right now. I'm struggling so bad right now. I don't have blessings. I can't afford to waste my blessings. I can't eat. Let me starve and save my blessings. Because you still see yourself as different from others. At this level here, they say, I and others is one. So what do you want? You want to be yourself, or you want to be like this? You want to be yourself, stop eating. Don't eat. Đây nghĩa là sao? Cái nghĩa rằng á, một người ăn và tất cả ăn, một người tu tất cả tu. Cái nghĩa là sao? Mấy cái người này á, họ tu cho người khác nhưng mà tu cho họ. Quý vị hiện bây giờ quý vị ăn, quý vị tu, như cô Phước Từ đó, cô nghĩ là cô đang tu cho cổ. Okay. Chứ còn á, cô ăn cho cổ. Okay. Hoặc là những cái người trẻ này, mấy cái ông này không dám ăn. Tại sao? Nó tại ăn tôi sợ tổn phước của tôi. Tôi phước đã không đủ rồi để mà tu rồi, còn tới đây mà còn tới chùa còn ăn uống này nọ rồi phước đâu còn để mà tu. Ok. Có nghĩa người ta vẫn còn phân biệt giữa người cái họ với người khác. Còn cái ngày này á, cái tới trình độ này của cái tu chân thật này rồi á,
là mình với ta là một, không có khác gì hết. Mình tu cho người ta, không phải tu cho mình. Ngay mình ăn cho người ta, phải ăn cho mình. Can you see what I'm getting at this level here? You cultivate for others, meaning that even when you eat for others. And Joe says, yeah, just give me a lot of ice cream, I eat for everyone. Thằng nhỏ nó nghe nó nói là mình tu là tất cả cho tất cả mọi người. Thằng nhỏ nói đúng, cứ thầy cứ đưa con cà rem mà con ăn cho tất cả mọi người. Okay? Is that clear? Nghe có hiểu không? No one gets it. Is it possible? Làm được không? That is true cultivation. Why is it called true cultivation? Tại sao gọi là tu chân thật? Cái trình độ này, trình độ của những người mà tu chân thật là tại người ta biết cách tu rồi, mình chưa biết cách tu. It's true. It's called true cultivation because they know how to cultivate. We don't. What if we get stuck on the self that encompasses self and other? What if we get stuck on the self that encompasses self and other? Then you don't know how to cultivate yet. Nếu mà mình bị kẹt ở chỗ mình tự tu á, thì mình vẫn chưa biết tu. Có vấn chị. 老师四个问题，是不是说尽虚空变法界是一个自性的体现？意思就是说，一修的时候，一切都修。不是。还是不明白。这个是说，你修行的时候是为了一切众生而修行，不是为自己。你到这境界的时候，你跟众生是都一样的，没有什么分别的。现在是你还是跟你的妹妹是不一样的，对不对？因为你还是有分别的，分别心。听得懂吗？ Why is it called true cultivation? True cultivation at this state here is a state of wisdom where you no longer discriminate between yourself and others. That's why when you cultivate, it's for the sake of others. That's why you cultivate. You cultivate at your level right now. You cultivate because you want to benefit yourself. At their level, at this level of true cultivation, you cultivate because you want to benefit everyone, including yourself. Okay? Trả lời được chưa? Tiếng Việt, Vietnamese. Cái tu này á, có ai biên cái này xuống không? Không biên xuống nữa. Cái tu này á là hiện bây giờ tới cái trình độ này là trình độ là người ta hiện bây giờ cái vị tu là cái vị đang tu cho mình, còn thấy phải tự tu cho mình. Còn tới trình độ này là mình tu vì cho tất cả mình mới tu. Hiện bây giờ mình trong cái thiếu, còn mình còn trong cái vô minh á, thì mình tu tại mình muốn làm lợi cho mình. Tới trình độ đó, trình độ cao này của chân tu này thì mình tu thì mình làm lợi cho tất cả chúng sanh. Nói cách khác, mình với chúng sanh không còn phân biệt nữa.
Có rõ không sư cô Bức Tường, nghe có hiểu không? She's still confused about it, and that should be the case. It shows she still have discrimination. Vẫn đương nhiên hiểu, tại vì cái tâm còn phân biệt sao mà hiểu được. She cannot possibly understand as long as you have a discriminating mind. So that's all you can do. Hiện bây giờ còn cái tâm phân biệt thì cần nhớ là một tu, tất cả tu thôi. Chừng nào tới trình độ sẽ thấy cái đó. Cũng giống như tôi nói, nhiều khi tôi nói cái vị tôi diễn tả cái vị chẳng hạn cái cảnh giới mà tứ thiên chẳng hạn, nói hồi chưa tới tứ thiên đó là đâu có ý nghĩa gì đâu, tới đó sẽ thấy nó như vậy. So right now you don't get it because you're not there yet. Just like I tell you, you are lower level. I tell you about the fourth dhyana. I say the fourth dhyana is this kind of state. You hear about it, you say, yeah, so what? You don't get it because you're not there yet. But when you're there, then you know what I'm talking about. Okay, phải tới đó mới thấy được là một tu tất cả tu. Tới đó mà vẫn chưa thấy cái này có nghĩa là sao? Let me turn the question around. Suppose you get there and you see that one cultivate and it's not the case that everyone cultivate. What does it mean? Either I lied. Nếu tới đó mà khám phá ra một tu mà không phải nhất thiết tu, chuyện gì xảy ra? Trường hợp thứ nhất là thầy nói láo. And number two, you're not there yet. Thứ hai, quý vị chưa tới đó. Quý vị tự chọn đấy. You take your choice. You make your choice. Tiếng Anh Tùng mà. Mấy hiểu? 因为是我问那位比丘尼，我说你听得懂吗？他说他还不懂。我说你还不懂，是因为你还是有分别心。如果你到这种境界的时候，你会懂什么是一修、一解、一戒修。那还有一个问题，就是如果是到你到那个境界，还是没看到一修一解修是什么意思？那还有两个 cases， what's cases？ 两个说法，一个就是法师是打妄语，对你说谎。另外一个说法就是你还没到这个境界。其实还没到那个境界。你可以自己去决定啊，不是我的问题啊。Thành ra hỏi ngược lại cái vị tại sao quý vị chưa thấy được thì quý vị cứ quyết định đi, nếu thầy mà hoặc là thầy nó láo hoặc là quý vị chưa tới thôi, quý vị tự quyết định lấy. Đó vấn đề quý vị không phải vấn đề của tôi. It's your problem, not mine. So how come you can't see it? You can't see it because you still have discriminating mind. So when you get there, when you get there, you naturally will see that one cultivates, everyone cultivates. Suppose you get there and you still don't see that one cultivates and everyone cultivates. What does it mean? Either I lied to you, or you're not there yet. You decide for yourself. It's not my problem. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Good, time is up. Let's go. Thôi mình ngừng lại đây. We're way over time already. Okay, any final questions? Ai có thắc mắc cuối cùng gì không? Chứ cô Như Hương về đó. Now we can wrap it up. She's back already. Okay.
transference. You have to put your clock up there because I can't see. They put too many clocks I don't like. Put your clock up there. It's gone. It's a conspiracy. Okay, then put one of these back there so I can see the clock because I have to keep on checking mine. Ye sư công thờ choan yên phổ chính đu hoàn bảo sư trung ân xia chi san tu cu rô yêu chiến vấn trần chỉ pháp bồ tát xin 尽此报身，众生极乐国。